Hôm nay mình sẽ cùng các bạn xem những bí mật sống để bụng chết mang theo mà chúng ta đừng dại tiết lộ với bất kỳ ai. Những bí mật này sẽ giúp bạn có cuộc sống thành công, bình an hơn, đỡ đau khổ, vì nếu không lỡ một ngày nào đó bị đâm sau lưng. Bạn có biết không? Một nghiên cứu từ Harvard Business Review cho thấy hơn 70% những người thất bại trong sự nghiệp không phải vì thiếu tài năng mà vì họ chia sẻ quá nhiều. Chỉ một câu nói vu vơ về lương thưởng và bạn có thể mất cơ hội thăng tiến, và lỡ miệng về ý định nghỉ việc và sếp mời bạn ra đường sớm hơn dự định. Mình từng chứng kiến một đồng nghiệp cũ chỉ vì khoe kế hoạch khởi nghiệp với bản thân mà bị copy sạch ý tưởng, không gồng nổi, phải bỏ kế hoạch chỉ sau 6 tháng thực hiện. Và bạn cũng đã thấy rất nhiều người tâm sự, hay cả trên phim ảnh cũng không ít những tình huống như thế này. Bạn đã gặp những tình huống nào rồi? Hãy cùng mình khám phá. Mình hy vọng video này sẽ giúp bạn có những quan điểm, những suy nghĩ tốt hơn trong cuộc sống. Bắt đầu thôi. Bí mật số 1. Đừng chia sẻ về lương thưởng hay số tiền tiết kiệm của bạn. Thương trường như chiến trường. Chúng ta đi làm ngoài vai trò đồng nghiệp, chúng ta cũng phải cạnh tranh không kém các doanh nghiệp công ty ngoài kia nhiều. Về lương thưởng, về công việc, về chức vụ. Ghế thì ít mà đít thì nhiều. Cuộc sống chúng ta lấy đâu ra công bằng? Tay cũng có ngón dài ngón ngắn, phải không các bạn? Chúng ta giàu thì người ta ghét, đói rét thì bị khinh, thông minh thì bị chúng nó tìm cách tiêu diệt. Dù chúng ta khoe bất cứ điều gì, lương cao, thưởng cao, cuộc sống giàu sang, một cách vô tình hay ngây thơ, là chúng ta đã gieo hạt giống của sự ghen tị và so sánh. Lúc nói chuyện thì vui, nhưng bạn có biết chỉ một câu nói đó thôi, sau lưng bạn có những việc gì xảy ra? Mình có quen biết anh Nam ở một công ty công nghệ lớn ở Sài Gòn. Anh tâm sự với mình trong một lần đi ăn với đồng nghiệp. Anh vô tư kể với đồng nghiệp này rằng lương tháng này là 45 triệu, cộng thưởng dự án là 20 triệu nữa, tổng cộng hơn 65 triệu chỉ trong một tháng. Mọi người lúc đó cười ha ha, chúc mừng, nhưng chỉ sau 2 tuần, anh bị loại khỏi danh sách tăng lương định kỳ, dù hiệu suất cao nhắc nhóm. Lý do anh nhận được là cần cân bằng quỹ lương. Hóa ra trưởng phòng đã nghe được từ một đồng nghiệp khác, lo anh đòi hỏi cao, nên chủ động chặn trước. Mình có biết chị Ngọc làm việc ở ngân hàng, khoe tài khoản tiết kiệm hơn 1 tỷ sau 5 năm làm việc. Tưởng chia sẻ kinh nghiệm cho bạn bè, đồng nghiệp, kết quả là ngay quý sau, chị bị điều chuyển sang một chi nhánh xa nhà hơn, bị giao những công việc nặng nhọc hơn, trong khi vị trí cũ được nhường cho người khác. Người từng ngồi nghe chị kể về chuyện tiền nong. Chỉ một câu nói, chỉ một con số, đủ để biến đồng nghiệp thành kẻ thù, đủ để cơ hội trôi qua tay người khác, đủ để bạn tự đặt mình vào thế yếu mà không hay biết. Theo một khảo sát từ Vietnamworks năm 2023, hơn 60% người Việt cảm thấy tự ti hoặc ghen tị khi biết bạn bè kiếm nhiều hơn mình. Kết quả, mối quan hệ rạn nứt, thậm chí đồn thổi thành khoe khoang, làm bạn mất điểm trong mắt mọi người. Có bài viết của Tony buổi sáng từng chia sẻ, chuyện cá nhân, dự định của mình, âm thầm làm, không chia sẻ ai, kể cả người thân trong gia đình, trừ người đang làm chung. Đúng vậy, chỉ chia sẻ theo nguyên tắc need to know. Với cố vấn tài chính, luật sư, lập kế hoạch thừa kế, hoặc vợ chồng khi cần lập ngân sách gia đình. Warren Buffett, tỷ phú nổi tiếng, cũng khuyên bí mật thành công là biết điều mà không ai khác biết. Đừng để tiền bạc trở thành quả bom nổ chậm trong mối quan hệ. Hãy giữ im lặng, tập trung xây dựng, và bạn sẽ thấy sự bình yên thật sự. Bạn đã từng mắc lỗi này chưa? Hãy dừng lại ngay từ hôm nay nhé. Bí mật số 2. Đừng bao giờ tiết lộ kế hoạch tương lai hoặc ý định nghỉ việc của bạn. Đời người như bàn cờ, một nước đi sai, thua cả ván. Chúng ta ai cũng có những dự định riêng, từ nhảy việc sang công ty mức lương cao hơn, đến khởi nghiệp riêng, hay thậm chí nghỉ hưu sớm để du lịch vòng quanh thế giới. Nơi làm việc không phải là nhà thờ, đồng nghiệp không phải là linh mục để bạn xưng tội. Chia sẻ kế hoạch tương lai
nghe thì vô hại, nhưng thực ra bạn đang tự trao giao cho người khác cầm. Họ có thể cười tươi trước mặt, chúc mừng rôm rả, nhưng sau lưng thì sao? Báo cáo ship, cản trở bạn, hoặc tệ hơn là copy ý tưởng để tự mình thực hiện trước. Mình có nhớ trường hợp của anh Minh làm marketing ở một agency lớn ở Hà Nội. Anh ấy hào hứng kể với nhóm đồng nghiệp trong một buổi nhậu vì dự định sắp nhảy sang một công ty đối thủ, lương gấp rưỡi, còn được dẫn dắt team riêng nữa. Mọi người vỗ tay cụng ly. Chỉ một tháng sau, anh bị sếp gọi lên nói chuyện riêng. Dự án lớn nhất anh đang dẫn dắt bị chuyển giao cho người khác. Lý do mơ hồ là cần người ổn định lâu dài. Hóa ra một bàn nhậu đã mách lẻo với sếp. Sợ anh đi rồi team rối loạn. Thực chất là để lọa anh khỏi cuộc chơi thăng tiến. Kết quả, anh Minh phải ở lại với mức lương cũ, cơ hội vụt mất. Còn phải nhìn kẻ khác hưởng trái ngọt từ ý tưởng của mình. Chị Lan còn thảm hơn, làm nhân sự ở một tập đoàn đa quốc gia. Chị tâm sự với cô bạn thân cùng phòng về ý định khởi nghiệp mở quán cà phê. Tao tiết kiệm được kha khá, định nghỉ việc cuối năm để tự làm chủ. Nghe thì chia sẻ kinh nghiệm thôi, ai ngờ cô bạn kia lén lút liên hệ với nhà đầu tư. Copy nguyên concept quán, từ menu đến thiết kế nội thất. Mà chị Lan từng kể chi tiết. Khi chị nghỉ việc thật, quán của bạn thân đã mở cửa rầm rộ, khách đông nghịt, còn chị phải khởi đầu từ con số 0. Cạnh tranh khốc liệt, suýt phá sản chỉ sau 3 tháng. Những câu chuyện nói thật như đùa. Mày thân lắm, tao mới nói cho mày biết. Mày đừng nói với ai đấy nghe. Kết quả, ngày hôm sau, chúng ta nghe cả công ty, nghe cả hàng xóm đều nói về chuyện của chúng ta mới nói hôm qua. Hỏi đứa bạn, nó cũng nói tao chỉ nói với mỗi con C. Kết quả, chúng ta cũng hiểu. Mỗi đứa chỉ nói với một đứa sẽ lan truyền thành cấp số nhân các bạn nhỉ. Chuyện chúng ta giữ kín như bưng, mọi người còn biết. Huống hồ, chúng ta đã kể cho người khác. Sức mạnh của truyền miệng vẫn rất lớn, phải không các bạn? Chỉ một lời nói, một kế hoạch, đủ để biến giấc mơ thành ác mộng. Đủ để bạn bị cướp cơ hội ngay trước mũi. Đủ để tương lai bạn xây dựng bao nhiêu năm tan thành bong bóng. Dự kiến, bạn mới là người cầm lái cuộc đời mình. Bí mật số 3. Đừng trao quyền, ủy quyền pháp lý một cách dễ dàng. Trái tim làm chủ để ở trên đầu. Câu nói quá xa xưa mà hẳn các bạn cũng từng nghe thấy rất nhiều rồi phải không? Đôi lúc niềm tin trao lầm là đưa cuộc đời ta sang ngã rẽ khác. Mình muốn nói cho bạn về bí mật số 3 này không chỉ liên quan đến tiền bạc, mà là cả gia sản, cả cuộc đời. Đừng bao giờ dễ dàng trao quyền, ủy quyền pháp lý cho bất kỳ ai. Dù là con cái, anh em ruột thịt, nghe thì tưởng gia đình là tất cả. Nhưng thực tế, chính lòng tin mù quáng đã biến bao người thành kẻ trắng tay chỉ sau một chữ ký. Theo một thống kê từ Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, mỗi năm có hàng trăm vụ kiện tụng chỉ vì ủy quyền bị lạm dụng, bán đất lén, rút sạch tài khoản, thậm chí cầm cố cả nhà cửa để trả nợ cá nhân. Chị Hoa ở Đà Nẵng từng nghĩ, trao quyền cho con trai lớn, nó sẽ lo cho mẹ. Chị ký ủy quyền để dễ ký giấy tờ. Kết quả, thằng con vay nợ ngân hàng 3 tỷ, dùng chính căn nhà thừa kế của ông bà để làm tài sản thế chấp. Rồi nó cao chạy sao bay, chị về nhà, chỉ còn lại 4 bức tường trống và giấy báo thi hành án. Chị nhìn mà rã rời, đúng là mẹ sinh con, trời sinh tánh. Còn ông Tuấn ở Hà Nội trao quyền cho em trai quản lý tài sản khi ông đi nước ngoài dưỡng bệnh. Về nước, ông phát hiện toàn bộ số tiết kiệm 5 tỷ đã bị rút sạch. Đất vườn ở quê cũng đã sang tên cho người yêu mới của em trai. Đau đớn hơn, đất ủy quyền mà ông ký do em trai tự soạn, không qua luật sư, không công chứng chặt chẽ. Tòa xử, ông thua vì tự nguyện ký. Nếu bạn xem tin tức, đọc báo, bạn sẽ thấy cũng không ít câu chuyện cha mẹ tin tưởng con, sang nhà, chuyển tiền cho con, rồi bị đuổi ra đường. Không có nỗi đau nào bằng nỗi đau nào, và cũng không có cái dạy nào bằng cái dạy nào. Mình không phải là luật sư, nhưng từ hàng tá câu chuyện thật, lời khuyên duy nhất, chỉ trao quyền khi thực sự không còn cách khác, như đột quỵ, nằm viện không thể tự ký, và luôn luôn dùng luật sư riêng của bạn để soạn thảo
không bao giờ tin người nhà giới thiệu. Lời của nhân nói cấm sai, giữ bí mật của mình là khôn, trông chờ vào người khác giữ là dại. Bạn đang bảo vệ di sản cho con cái, đừng để một phút tin người biến cả đời tích góp thành tro bụi. Hôm nay kiểm tra lại mọi giấy tờ ủy quyền của bạn đã ký đi, đừng để ngày mai phải khóc bên đống tro tàn. Bí mật số 4, đừng nói xấu sếp hoặc người bạn ghét. Bệnh từ miệng mà vào, họa từ miệng mà ra. Đôi lúc vui chúng ta nói hết ruột gan với đồng nghiệp về sếp, nói ra những suy nghĩ mà chỉ nên một mình bạn biết, để rồi sau đó phải than khóc, trách cái miệng hại cái thân của chính mình. Ở chốn công sở, đừng bao giờ than vãn, nói xấu về sếp hay đồng nghiệp với bất kỳ ai, ngoài chiếc gối của bạn. Ai mà chẳng có lúc sôi máu vì ông sếp khó tính, bà đồng nghiệp đá xoáy, hai đồng nghiệp đổ lỗi. Chỉ một câu xả stress sai chỗ là đủ kết liễu sự nghiệp. Có một bài viết từ iconicjob.vn làm mình bất ngờ. Hơn 50% nhân viên Việt Nam từng chứng kiến đồng nghiệp bị trả đũa vì nói xấu sếp trên mạng xã hội hay tâm sự với bạn bè. Có anh Tuấn làm việc ở FPT, một tối bực tức vì sếp bất công cắt thưởng. Anh về nhà xả hết với vợ. Ông ấy thiên vị thằng Hải kinh khủng. Anh làm chết đi sống lại mà bị chèn ép. Vợ anh nghe xong kể lại với chị bạn thân. Chị bạn thân lại tám với em họ, làm cùng công ty anh Tuấn. Chỉ 3 ngày sau, sếp gọi anh lên, nói chuyện riêng và cười cười. Nghe nói cậu không hài lòng với cách phân công. Kết quả, anh bị đì đủ đường. Dự án ngon chuyển cho người khác, đánh giá hiệu suất xuống hạng C. Anh phải nhảy việc giữa chừng, mất tôi 2 năm thăng tiến, lương giảm đến 30%. Còn chị Linh ở Shopee, xả trong nhóm chat bạn thân cũ. Sếp tao đúng kiểu bảo thủ, ý tưởng sáng tạo nào cũng bị dập. Ai ngờ một đứa trong nhóm từng thực tập cùng sếp chị, chuyển nguyên tin nhắn cho người quen trong công ty. Sáng hôm sau, chị nhận email mời chị tham gia buổi họp kỷ luật, lý do phá hoại tinh thần đồng đội. Chị phải viết cam kết bị theo dõi 6 tháng, cơ hội lên trưởng phòng của chị tăng thành mấy khối. Bạn cứ chăm chỉ làm việc trong im lặng, hãy để thành công trở thành tiếng nói của bạn. Chỉ chia sẻ với vợ chồng, người có chung lợi ích với bạn, cùng ăn cùng ngủ cùng lo cơm áo. Đừng kể với con cái, đừng tâm sự với hàng xóm, và tuyệt đối không đăng lên mạng xã hội dù chỉ đăng story cá nhân hoặc tâm sự chuyện thầm kín trong các nhóm. Cuốn sách Bí mật của Phan Thiên Ân có câu mà mình rất thích: người thành công luôn có lối đi riêng. Hãy để những gì xảy ra nằm yên dưới mộ. Thay vì than, hãy biến bực tức thành động lực. Làm việc xuất sắc đến mức sếp phải để ý đến bạn, đồng nghiệp phải nể. Bạn mạnh mẽ hơn những gì lời nói tiêu cực đấy. Hôm nay, nuốt cục tức vào, mỉm cười và làm chủ cuộc chơi. Bí mật số 5. Cẩn thận với vấn đề sức khỏe tâm thần nghiêm trọng. Và bí mật cuối, nhạy cảm nhất, sức khỏe tâm thần. Đừng bao giờ công khai vấn đề sức khỏe tâm thần nghiêm trọng với bất kỳ ai, ngoài chuyên gia của bạn. Ở Việt Nam, trầm cảm vẫn bị gắn mác là yếu đuối, điên hay không đáng tin. Theo WHO, chỉ có 20% người gặp vấn đề về tâm lý dám nói ra, còn lại giấu kín vì sợ bị kỳ thị. Mình từng trải qua lo âu nặng sau Covid, suýt bung hết với bạn bè. May mà kịp dừng lại, chọn bác sĩ thay vì tâm sự lung tung. Vì sao? Chỉ một câu nói, bạn có thể mất việc, mất bạn, mất cả tương lai. Theo một bài báo từ Dân trí, làm mình khá bất ngờ. 30% người mất việc ở Việt Nam liên quan đến tin đồn về sức khỏe tâm thần. Anh Kiên làm ở ngân hàng, một lần stress quá, kể với đồng nghiệp: tao đang uống thuốc trầm cảm, đôi khi không ngủ nổi. Nghe thì chia sẻ để nhẹ lòng, ai ngờ lan đến tay sếp. 1 tháng sau, anh bị loại khỏi danh sách thăng chức với lý do cần người ổn định tinh thần để quản lý đội ngũ. Đồng nghiệp thì xa lánh, nhìn anh như quả bom nổ chậm. Kết quả, anh phải nghỉ việc, chữa trị trong tủi nhục, mất 3 năm mới đứng dậy nổi. Chị Mai làm ở công ty truyền thông còn thảm hơn. Chị tham gia nhóm hỗ trợ trầm cảm trên Facebook, đăng story, đang chiến đấu với anxiety. Ai ngờ một đồng nghiệp cũ add friend,
Chụp màn hình, gửi thẳng cho sếp. Sếp gọi chị lên, công ty cần người tích cực, không phải người mang năng lượng tiêu cực. Chị bị điều chuyển sang bộ phận ít tiếp xúc khách hàng hơn, lương giảm 40%, tinh thần càng suy sụp. Gà có tài thì gáy, gà không tài cũng gáy. Có tài hay không, cứ gáy cái đã. Hãy đặt mục tiêu thật to, để ít nhất đạt được còn có cái để tự hào. Đúng, đừng khoe, nỗi đau để tìm sự đồng cảm. Hãy mở lòng với chuyên gia, với các nhóm hỗ trợ an toàn như Hiệp hội Sức khỏe Tâm thần Việt Nam trên Facebook có mốt kiểm duyệt chặt. Chia sẻ để chữa lành, không phải tạo drama. Bạn không cô đơn, hàng triệu người Việt đang âm thầm chiến đấu với những vấn đề cá nhân như chúng ta. Thêm một bí mật nữa, bạn cũng đừng dại mà chia sẻ với bất kỳ ai, kể cả với vợ hoặc chồng. Đó là mật khẩu. Theo Bộ Thông tin Truyền thông, lừa đảo trực tuyến Việt Nam tăng 50% chỉ năm 2024. Chỉ một lần tin người là mất hết tài khoản ngân hàng, email, thậm chí cả danh tính. Chị Hương ở Cần Thơ thương chồng đưa mật khẩu Internet Banking để anh chuyển khoản cho tiền. Kết quả chồng bị hack Facebook, kẻ giả mạo nhắn bạn bè mượn tiền mất 500 triệu chỉ trong 2 ngày. Hãy lưu giữ mật khẩu của mình thật an toàn. Bạn có thể dùng các ứng dụng uy tín để quản lý mật khẩu như LastPass, Bitwarden. Mỗi tài khoản là một mật khẩu dài đủ mạnh, không ai biết trừ bạn. Giữ bí mật này, bạn giữ cả đời. Hôm nay thay đổi hết mật khẩu đi, đừng để ngày mai phải khóc bên tài khoản không đồng. Bạn nghĩ thế nào về 5 bí mật sống để bụng, chết mang theo này? Lương thưởng, tiết kiệm, các kế hoạch, ý định nghỉ việc, ủy quyền pháp lý, lời than vãn công sở, sức khỏe tâm thần, cộng thêm bí mật về mật khẩu. Chính là 6 lá chắn thép bảo vệ bạn khỏi những cú đấm sau lưng đau điếng, khó mất tiền, mất việc, mất cả tương lai. Chỉ vì một phút mềm lòng, sai mình chịu, đúng mình hưởng. Đừng để miệng lưỡi người đời cướp mất cơ hội bạn xứng đáng. Hành động trong im lặng, xây dựng sự nghiệp vững như băng thạch, để thành công rầm rộ lên tiếng thay bạn. Cuộc sống vô thường, đừng để một câu nói vu vơ biến bạn thành kẻ trắng tay. Bây giờ, đến lượt bạn xưng tội đi nào. Bạn đã từng trót dại chia sẻ bí mật nào trong 6 điều trên chưa? Bài học xương máu bạn rút ra là gì? Comment ngay bên dưới để mình cùng rút kinh nghiệm nhé. Không phải comment như mật khẩu của bạn đấy nhé. Nếu thấy đời như phim và đồn như lời, like và share cho bạn bè, giúp họ tránh được drama trong cuộc sống và bớt đi những lần trót dại. Nhớ đăng ký kênh để cùng mình xem nhiều điều hay hàng tuần nhé. Cảm ơn các bạn đã đồng hành. Chúc các bạn một ngày bùng nổ năng lượng. Hẹn gặp lại. Mọi thứ trong tầm tay của bạn, phải không nào?